Ở những vùng quê hẻo lánh luôn tồn tại một nhóm người kỳ bí. Vẻ ngoài ngây dại nhưng thực chất họ chẳng hề ngốc nghếch. Họ đang gánh vác một sứ mệnh không thể gọi tên, mang tội nghiệt từ kiếp trước, kiếp này chịu đọa đày, chẳng thể hưởng phúc báo may sau. Dân gian vẫn thường truyền tai nhau, không có kẻ trấn sát chẳng thành một ngôi làng. Bạn có bao giờ để ý, mỗi ngôi làng đều luôn tồn tại một hoặc hai con người như thế. Họ thường lang thang nơi đầu làng hướng Bắc, không người thân quyến. Nơi nào đông vui náo nhiệt, nơi đó ắt có bóng dáng họ. Đặc biệt là trong những dịp hiếu hỉ, họ luôn xuất hiện lặng lẽ. Họ chính là những người trấn làng bí ẩn. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Hôm nay, chúng ta sẽ mở hồ sơ số 198000707, bí ẩn về người trấn làng. Lưu ý nội dung video chỉ mang tính chất giải trí, hãy cân nhắc khi xem. Vào thập niên 80 của thế kỷ trước, tại ngôi làng mang tên Thái Từ, có một giáo viên trẻ tên Phác Quốc Xương. Anh vừa chuyển đến giảng dạy, tính tình ôn hòa, lịch thiệp. Nhờ vậy mà anh nhanh chóng được lòng bà con dân làng. Một buổi tối, trên đường đi dạy về, Phác Quốc Xương nghe thấy tiếng ồn ào. Đến gần nhìn lại, anh bàng hoàng. Một đám trẻ con đang vây quanh một thiếu niên rách rưới. Chúng vừa đấm đá vừa chế nhạo, thằng điên không biết đau. Phác Quốc Xương vội vàng tiến tới ngăn cản, che chở thiếu niên kia. Anh quan sát kỹ, thấy ánh mắt thiếu niên lờ đờ. Trên mặt vương nụ cười ngây dại, toàn thân đầy vết thương cũ. Quần áo tơi tả như những dải vải vụn. Trong đám trẻ kia có cả học trò của anh là Tiểu Hổ. Anh gặng hỏi lý do. Tiểu Hổ khinh khỉnh đáp: "Thầy ơi, nó là thằng cẩu đản điên, đầu óc bệnh hoạn. Nó căn bản không biết đau đâu ạ." Phác Quốc Xương nhíu mày. Anh quay sang nhìn thiếu niên. Cậu chỉ cười ngô nghê, rồi lùi thùi chạy mất. Tiểu Hổ ấm ức: "Nó dọa chúng em trước, chúng em mới đánh nó thôi." Phác Quốc Xương thấy có điểm kỳ lạ. Anh yêu cầu đám trẻ kể lại sự việc. Hóa ra ở đầu làng phía tây có một căn nhà hoang. Đó là căn cứ bí mật của bọn trẻ. Mấy hôm trước chúng đang chơi đùa. Khấu đàng bất chợt gào thét chạy xông vào, ném đá loạn xạ. Bọn trẻ vừa chửi bới vừa hoảng sợ tháo chạy. Ngay khoảnh khắc chúng vừa kịp thoát ra, một tiếng ầm rung chuyển. Căn nhà đổ sập, cẩu đàn bị vùi lấp bên dưới đống hoang tàn. Bọn trẻ kinh hãi tưởng cậu đã chết. Nhưng ngày hôm sau, khấu đàn lại xuất hiện ở đầu làng mà không hề sứt mẻ. Miệng vẫn lẩm bẩm giai điệu kỳ quái. Chuyện này không phải lần đầu. Nhiều chuyện lạ tương tự đã xảy ra, khiến đám trẻ coi cậu là kẻ bất tử. Phác Quốc Xương sững sờ. Anh cảm giác cẩu đàn không hề có ác ý. Ngược lại, như thể đang bảo vệ đám trẻ khỏi những tai ương. Tối đó, anh hỏi chuyện bí thư chi bộ làng là Lão Lý. Lão Lý thở dài, châm điếu thuốc rồi chậm rãi kể. Cẩu đàn từng là đứa trẻ thông minh, là báu vật của cha mẹ. Nhưng trước ngày đi học tiểu học, cậu đột nhiên hóa điên. Suốt ngày chạy ra đầu làng, ngây dại nhìn cánh đồng trống trải. Đôi khi nhìn cậu như muốn cắn người, nhưng chưa bao giờ làm thế. Cha mẹ bắt đưa đến trường, cậu luôn tìm cách trốn về đầu làng, thậm chí trốn trong đống cỏ vài ngày không về nhà. Vài năm sau, cha mẹ xấu hổ nên đã âm thầm rời bỏ ngôi làng để mặc cẩu đản ở lại. Cậu sống nhờ sự bố thí, ăn cơm chăm nhà, ngủ trong miếu hoang, trở thành kẻ điên của cả làng. Phác Quốc Xương nghe xong lòng quặn thắt. Anh mua túi bánh tìm cậu khắp làng. Cuối cùng cũng thấy cậu trên gốc hòe già đầu làng. Cẩu đản co quắp trên nhánh cây, ánh mắt trống rỗng nhưng kiên định. Phác Quốc Xương gọi cậu xuống ăn. Cẩu đản lắc đầu: "Không được, cháu phải canh ở đây để nhìn chằm chằm lũ xấu xa." Phác Quốc Xương hiếu kỳ hỏi: "Cậu đang nhìn gì?" Cẩu đản hạ thấp giọng, giọng nói rợn người: "Có kẻ 3 đầu 6 tay, có kẻ cao 8 thước, nhìn là biết không phải thứ tốt lành gì." Anh hỏi: "Cậu có đánh lại được không?" Cẩu đản cắn miếng bánh, nghiêm túc đáp: "Có đứa đánh được, có đứa thì không. Nếu cháu bị đánh bại, trong làng sẽ có người gặp họa. Nhà cửa cũng sẽ sập, nên cháu phải liều mạng canh chừng." Phác Quốc Xương dù thấy cậu hoang tưởng, nhưng vẫn cảm động trước sự tận hiến đó. Từ đó về sau, trong thời gian dạy học tại làng, anh luôn lặng lẽ gửi thức ăn, giúp cậu tắm rửa, thay quần áo, chăm sóc như một người em trai. 30 năm trôi qua, Phác Quốc Xương đã trở thành giáo sư đại học. Quay lại thăm cố nhân, anh lại nhìn thấy cẩu đàn. Cậu đã gần 50 tuổi, tóc bạc trắng, khuôn mặt đầy vết sẹo, ngồi dưới gốc hòe ăn bánh bao, ánh mắt vẫn trống rỗng. Lão Lý kể lại, bao năm qua cẩu đàn chưa từng rời đầu làng. Mặc mưa nắng như gốc cây già cắm rễ tại đó. Các cụ già trong làng bảo, làng nào cũng có những người trấn làng. Họ nhìn như điên dại, nhưng thực chất đang gánh vác trọng trách. Truyền thuyết nói rằng họ là những kẻ tội nghiệt kiếp trước,
tự nguyện dùng tàn hồn trấn giữ ngôi làng chống lại tà ma. Chuộc lại tội lỗi, họ chấp nhận hy sinh linh hồn, chỉ để lại một phần nhỏ để đầu thai chuyển thế. Họ lang thang nhân gian, bảo vệ sự bình an cho một vùng. Phác Quốc Xương nửa tin nửa ngờ, anh nhớ lại những lời Cầu Đàn nói về kẻ 3 đầu 6 tay, về những bóng ma cao 8 thước. Cảm giác giận người len lỏi trong lòng. Liệu Cầu Đàn có thực sự là người trấn làng? Liệu những kẻ mà cậu liều mình chống chọi có tồn tại ở thế giới bên kia? Anh nhìn lên cây hòe, Cầu Đàn vẫn nhìn chằm chằm cánh đồng, miệng lầm bầm không dứt, tay siết chặt hòn đá như đang chuẩn bị cho một trận chiến vô hình. Người ta bảo Cầu Đàn từng đứng canh đầu làng trong đêm giông bão, sét đánh xuống nhưng như có ý tránh né người cậu. Lại có người kể mỗi khi làng gặp nguy đều hóa lành, đều thấy bóng Cầu Đàn làng vàng gần đó. Truyền thuyết ấy cứ đời này qua đời khác. Cầu Đàn có lẽ chẳng hề điên, mà dùng nỗi cô độc và thương tích của mình để đổi lấy sự bình yên cho cả ngôi làng. Chuyện này vượt quá hiểu biết, nhưng nó vẫn lan truyền ở khắp mọi ngõ ngách vùng quê. Họ là kẻ tâm thần hay là người gánh vác sứ mệnh trấn giữ âm dương? Có lẽ chỉ khi đối diện với ánh mắt ấy, ta mới thấy được một tia sự thật. Cầu Đàn vẫn ngồi dưới gốc hòe già, canh giữ ngôi làng và ôm giữ một bí mật không ai hay biết. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.